Để Elena kể bạn nghe một chuyện nhỏ mà chắc bạn cũng từng gặp. Một hôm bạn thấy mệt vì đời sao mà rối quá. Quá nhiều app, quá nhiều thông báo, quá nhiều thứ phải để mắt tới. Bạn tự nhủ, thôi, mình phải sống đơn giản lại, gọn gàng lại, nhẹ nhõm lại. Rồi bạn bắt tay vào. Bạn mở một cái ứng dụng bạn hay dùng ra, định tắt bớt mấy thứ phiền nhiễu. Và bạn phát hiện ra, cái phiên bản sạch sẽ, không quảng cáo, không làm phiền, cái phiên bản yên tĩnh mà bạn muốn, nó nằm ở gói trả tiền. Bạn muốn mua một cái điện thoại không cài sẵn cả đống thứ rác. Cái máy đó đắt hơn. Bạn muốn một bộ đồ đơn giản, một cái ví tối giản đẹp đẽ trên mạng. Bạn nhìn cái giá mà giật mình. Và đây là cái khoảnh khắc kỳ lạ Elena muốn cùng bạn mổ xẻ hôm nay. Bạn chợt nhận ra một điều vô lý. Lẽ ra sống đơn giản phải là rẻ chứ. Nó là bớt đi mà. Bớt đồ, bớt thứ, bớt phiền. Vậy tại sao trong cái thế giới này muốn sống cho đơn giản lại tốn kém đến thế? Tốn tiền và tốn sức. Hôm nay Elena sẽ không khuyên bạn vứt hết đồ đi rồi lên núi ở. Chán lắm và cũng không thật. Elena muốn chỉ cho bạn thấy một điều sâu hơn và hơi đáng giận. Rằng cái sự khó đó, cái sự đắt đỏ đó, phần lớn không phải do bạn yếu đuối hay thiếu kỷ luật. Nó được thiết kế ra. Có người được lợi từ việc đời bạn cứ phức tạp mãi. Và một khi bạn thấy được cái thiết kế đó rồi, bạn sẽ không bao giờ nhìn chữ đơn giản theo cách cũ nữa. Bắt đầu từ cái điều căn bản nhất mà cũng dễ bị bỏ qua nhất, cái mặc định đã bị lật ngược. Bạn hãy nghĩ về ngày xưa một chút. Ngày xưa, đơn giản là cái mặc định. Bạn sinh ra trong một cuộc đời tương đối gọn, và nếu muốn phức tạp hơn, muốn nhiều đồ hơn, bạn phải chủ động thêm vào. Phải bỏ công, bỏ tiền ra để cộng thêm. Còn bây giờ thì ngược lại hoàn toàn. Phức tạp mới là cái mặc định. Bạn cứ để mặc mọi thứ, không làm gì cả, thì đời bạn tự động rối lên. Mọi dịch vụ mặc định là tự động gia hạn. Mọi app mặc định là bật hết thông báo. Mọi món đồ mặc định là kéo theo cả một hệ sinh thái, một đống phụ kiện, một mớ tài khoản. Bạn không cần làm gì để đời mình phức tạp thêm. Nó tự phức tạp. Bạn thấy sự đảo ngược đó nghĩa là gì chưa? Ngày nay, muốn sống đơn giản không còn là cái trạng thái nghỉ ngơi nữa. Nó đã thành một hành động chống lại dòng chảy. Một việc bạn phải chủ động làm liên tục, không được ngừng. Bạn phải tắt đi, hủy đi, từ chối, gỡ ra. Mỗi ngày, cứ lơ là một chút là dòng chảy lại cuốn bạn về phía phức tạp. Sống đơn giản bây giờ giống như bơi ngược dòng. Mệt là phải. Và đây là cái tầng kế tiếp, cái tầng mà Elena thấy mỉa mai nhất. Sự yên tĩnh đã bị đem ra bán. Bạn để ý mà xem, trong rất nhiều dịch vụ ngày nay, cái bản miễn phí là cái bản đầy quảng cáo, đầy thứ chen ngang, đầy mời chào nâng cấp, đầy theo dõi bạn. Còn cái bản sạch sẽ, im lặng, không làm phiền thì là cái bản trả tiền. Tức là người ta đang bán cho bạn sự yên tĩnh. Bạn phải trả một thứ thuế, Elena hay gọi đùa là thuế yên tĩnh, chỉ để được yên. Sự đơn giản đã bị rời ra sau một bức tường phí. Mà chưa hết, cái vẻ ngoài của sự giản dị, nó còn bị biến thành một món hàng xa xỉ. Cái phong cách tối giản, sạch sẽ, trống trải, ít đồ, nó trở thành một thứ thẩm mỹ đắt tiền. Cái ví tối giản giá bằng cả tháng lương. Căn phòng trống trơn đẹp như tạp chí, mà mỗi món trong đó là cả một gia tài. Cái tủ đồ tinh gọn, mà để có nó người ta mua mới toàn bộ. Người sống chậm, sống nhẹ trên mạng, mà cái đời nhẹ nhõm đó được tài trợ bởi cả tá hợp đồng quảng cáo. Bạn thấy cái trò xảo quyệt chưa? Thị trường không bán được cho bạn sự giản dị thật, vì sự giản dị thật là sở hữu ít đi, muốn ít đi. Và cái đó thì chẳng đẻ ra đồng nào, chẳng ai đi quảng cáo cho nó cả. Nên cái người ta bán lại cho bạn là cái hình ảnh của sự giản dị, cái vẻ trông như đã thoát khỏi tiêu dùng. Và bạn có thể tốn rất nhiều tiền để trông như một người đã không còn cần tiêu tiền nữa. Đó là cú lừa đẹp đẽ nhất của thời đại này. Giờ tới cái tầng thứ ba, cái này trả lời thẳng cho câu, vậy rốt cuộc ai được lợi? Hãy để ý tới một sự bất đối xứng. Một khi thấy rồi bạn sẽ thấy nó ở khắp nơi. Cái sự bất đối xứng giữa việc thêm vào và việc gỡ ra. Để thêm một thứ vào đời bạn thì dễ vô cùng. Đăng ký một dịch vụ, một cú chạm, một nút bấm to đùng, sáng rực, mời gọi. Họ làm cho cái việc bước vào trở nên trơn tru hết mức có thể. Nhưng thử gỡ nó ra mà xem. Thử đi hủy cái đăng ký đó. Tự nhiên cái nút hủy biến đâu mất. Bạn phải lục lọi qua 5-6 cái menu. Bạn phải trả lời mấy câu hỏi níu kéo. Bạn có chắc không? Bạn sẽ mất hết những quyền lợi này đấy. Ở lại thêm đi, chúng tôi giảm giá cho. Cái việc bước ra được làm cho khó khăn, vướng víu, tốn sức nhất có thể. Người ta có hẳn cái tên cho mấy cái mánh đó. Họ gọi những cái thiết kế cố tình gài bẫy, cố tình làm bạn rối, làm mẫu hình tối. Và cái thứ ma sát cố tình giải ra để cản bạn làm điều đáng lẽ tốt cho bạn, người ta gọi là bùn. Bạn đang lội qua bùn, một thứ bùn được đổ ra có chủ đích. Vì sao họ làm vậy? Lý do đơn giản đến lạnh người. Sự ý của bạn chính là doanh thu của họ. Mỗi ngày bạn chưa hủy là một ngày họ còn thu tiền. Cho nên việc gỡ bỏ
Việc ôn sở hữu được cố tình làm cho đắt đỏ, đắt bằng thời gian và bằng ý chí của bạn. Bạn không lười, bạn đang bị tính phí cho mỗi nỗ lực muốn đơn giản hóa. Và còn một mánh nữa, đi liền với nó là bán theo gói. Bạn hiếm khi mua được đúng một thứ bạn cần. Bạn cần một tính năng, người ta bắt bạn mua cả gói 40 tính năng. Bạn muốn cái bản cơ bản, nhưng cái bản cơ bản lại được cố tình làm cho tệ đi, thiếu trước hụt sau, để bạn bực mình mà phải nâng lên bản cao hơn. Cái lựa chọn đơn giản, mua đúng cái mình dùng, hoặc là bị gỡ khỏi thực đơn, hoặc là bị định giá cho thật vô lý. Họ không để cho bạn cái quyền được mua ít. Bây giờ lùi lại thật xa, nhìn cho thấy cái bức tranh lớn nhất. Vì sao cả một nền kinh tế lại đồng lòng đẩy bạn về phía phức tạp như vậy? Vì với cái cỗ máy này, một con người phức tạp thì sinh lời hơn một con người đơn giản. Một bạn luôn cắm vào mạng, luôn lướt, luôn mua, luôn thấy thiếu một chút, luôn hơi bất mãn là một bạn tạo ra rất nhiều tiền. Sự chú ý của bạn được bán đi, dữ liệu của bạn được bán đi, và quan trọng nhất, cái sự không hài lòng của bạn chính là nguyên liệu thô. Vì người ta chỉ bán được giải pháp cho bạn chừng nào bạn còn thấy mình có vấn đề. Còn một bạn sống đơn giản, đủ đầy, yên ổn, ít cắm vào mạng, ít mua, thấy cái mình có là đủ rồi. Thành thật mà nói, với cỗ máy đó, một con người như vậy gần như là một khách hàng tồi. Bạn chẳng cho họ kiếm được mấy. Cho nên đừng ngạc nhiên khi thấy mọi thứ xung quanh đều đang nhẹ nhàng đẩy bạn ra xa khỏi con người đó. Hàng tỷ đồng được đổ ra mỗi ngày để chắc chắn rằng bạn không bao giờ trở thành cái người thấy mình đã đủ. Đây là chỗ Elena phải dừng lại nói cho thật công bằng, kẻo bạn hiểu lầm thành ra cay đắng với cả thế giới. Video này không chống lại công nghệ, không chống lại tiện nghi, cũng không bảo bạn rằng phức tạp là xấu xa. Rất nhiều tiện nghi là món quà thật. Có những sự phức tạp đáng giá, mua lại cho bạn sự tự do thật. Và đôi khi trả tiền cho cái bản yên tĩnh, không quảng cáo, lại là một trong những đồng tiền xứng đáng nhất bạn tiêu, vì bạn đang mua lại sự chú ý của chính mình. Kẻ thù chưa bao giờ là sự phức tạp. Kẻ thù là cái việc sự lựa chọn của bạn đã bị gài. Cái lựa chọn đơn giản bị làm cho đắt, bị giấu đi, bị phạt. Để rồi cái mà bạn tưởng là sở thích tự do của mình, cái việc bạn cứ chọn thêm, chọn nhiều khi chỉ là vì người ta đã đóng hết những cánh cửa khác lại, chỉ chưa đúng một cánh. Và như Elena đã nói ở một video trước, cái phiên bản tối giản chỉ để khoe, cái việc mua cho bằng được cái vẻ ngoài của sự đủ, đó cũng là một cái bẫy y hệt. Mua cái hình ảnh của sự đủ, thay vì có được cái cảm giác đủ thật. Vậy làm sao để sống đơn giản mà không bị cỗ máy đó tính phí cắt cổ? Phần còn lại, Elena cho bạn thứ để làm, chứ không chỉ để gật gù. Thứ nhất, hãy đổi cách bạn tính giá. Đừng hỏi mình có kham nổi cái bản đơn giản không. Hãy hỏi, cái bản phức tạp, cái bản miễn phí kia, nó đang lấy của mình cái gì? Cái thứ trông như miễn phí luôn có giá của nó, chỉ là cái giá đó không ghi trên nhãn. Nó được trả bằng phí hàng tháng âm thầm, bằng thời gian, bằng sự chú ý, bằng công bảo trì. Bạn cứ thử làm một việc thôi. Ngồi xuống, liệt kê hết mọi khoản đăng ký, mọi thứ tự động trừ tiền bạn mỗi tháng, cộng lại thành một con số. Phần lớn mọi người làm xong việc này đều choáng. Cái đời phức tạp của bạn có một cái giá rất thật, bạn chỉ chưa bao giờ nhìn thẳng vào nó. Thứ hai, hãy mua sự yên tĩnh một cách có chủ đích, đừng để nó thành cái mặc định trả góp. Ở những chỗ mà sự đơn giản đáng tiền, ví dụ một công cụ sạch sẽ thay được cho 5 cái app lỉnh kỉnh, một bản không quảng cáo trả lại cho bạn sự tập trung, thì hãy trả tiền cho nó một cách tỉnh táo và coi đó là mua lại thời gian với sự chú ý của mình. Nhưng nhớ phân biệt cho rõ, cái đó khác hoàn toàn với việc trả tiền cho cái vẻ ngoài của sự giản dị, cái ví đắt tiền, cái món đồ tối giản sang chảnh. Cái sau chỉ là tiêu dùng khoác lên mình một bộ áo sạch sẽ mà thôi. Thứ ba, hãy tự tay phá cái sự bất đối xứng kia. Họ làm cho việc thêm vào thì dễ, việc gỡ ra thì khó. Vậy bạn phải chủ động làm cho việc gỡ ra dễ lại. Cách cụ thể là hãy hẹn sẵn một buổi, ví dụ mỗi 3 tháng một lần, để rà soát và hủy bớt. Vì cái hệ thống đó sẽ không bao giờ nhắc bạn rời đi đâu, bạn phải tự đặt lời nhắc cho mình. Và với mọi thứ mới đăng ký, hãy tắt cái tự động gia hạn đi, để mặc định là nó sẽ tự dừng. Còn nếu thật sự cần thì bạn mới chủ động bật lại. Hãy làm cho việc ra đi cũng nhẹ nhàng như cái lúc họ mời bạn bước vào. Thứ tư, hãy tập từ chối cái gói và mua cái rời. Mỗi lần nghe câu thêm một chút nữa thôi là được nâng cấp lên hẳn, hãy dừng lại. Cái thêm một chút đó thường kéo theo cả đống thứ bạn không bao giờ đụng tới. Hãy thành thật nhìn cái việc mình thật sự cần, rồi mua đúng cái bản rẻ nhất, làm tốt được đúng cái việc đó, một cách có chủ đích. Cái quyền được mua ít, bạn phải tự giành lấy, vì sẽ không ai trao nó cho bạn cả. Và thứ năm, đây là cái lá chắn quan trọng nhất. Hãy tự định nghĩa chữ đủ của bạn bằng một con số hay một việc cụ thể và viết nó ra trước khi cái thị trường kịp định nghĩa hộ bạn. Vì đây mới là cái mánh sâu nhất của cả cỗ máy. Nếu bạn không tự định nghĩa thế nào là đủ, thì người ta sẽ định nghĩa giùm bạn. Và họ luôn định nghĩa cái đủ là nhiều hơn cái bạn đang có một chút. Lúc nào cũng vậy, cái đích cứ lùi ra xa thêm mỗi khi bạn gần chạm tới.
Chỉ khi bạn tự cắm một cái cọc xuống đất, tự nói chừng này là đủ với tôi, thì cái đích đó mới đứng yên cho bạn được. Và điều cuối cùng, điều thật thà nhất, Elena sẽ không giấu bạn. Tất cả những cách trên chỉ giúp bạn chống lại cái mánh ở bên ngoài. Chúng không chạm được tới cái gốc ở bên trong. Vì nếu thành thật mà nói, đôi khi cái lý do ta để đời mình cứ phức tạp mãi không hẳn vì cỗ máy kia tài giỏi, mà vì sự phức tạp, sự ồn ào, sự luôn có một việc gì đó để làm, để mua, để xem. Nó che giúp ta một thứ, nó che cái sự im lặng. Một buổi tối thật sự đơn giản, không có gì để lướt, không có gì để mua, không có gì để bận tâm, với nhiều người lại là một buổi tối khó chịu đựng. Vì lúc đó chỉ còn lại bạn, với chính bạn. Sự giản dị phơi bày bạn ra trước chính mình. Và đó mới là cái lý do thật nhất khiến người ta né nó. Một lý do nằm sâu hơn mọi cái mánh kinh tế. Cái đó thì không một mẹo nào, không một cuốn sổ chi tiêu nào mua dùm bạn được. Bạn phải tự ngồi xuống với cái im lặng đó và làm quen với nó. Để Elena khép lại bằng một điều giản dị thôi. Bạn có để ý không? Những thứ đơn giản và quý giá nhất trên đời, chúng đều không có ngân sách quảng cáo. Một buổi chiều yên, một cái bàn trống, cảm giác đủ, một bữa cơm không vội. Không có thứ nào trong số đó để ra lợi nhuận cả, nên sẽ chẳng bao giờ có ai bỏ tiền ra để nhắc bạn rằng bạn đã có chúng rồi, rằng chừng này là đủ rồi. Cái lời thì thầm đó sẽ không bao giờ tới từ bên ngoài, nó chỉ có thể vang lên từ bên trong bạn. Mà bên ngoài thì lại ồn ào đến vậy, một sự ồn ào được trả tiền rất hậu để chắc chắn rằng bạn không bao giờ nghe được tiếng thì thầm đó. Cho nên sống đơn giản đắt đỏ thật, nhưng cái giá đắt nhất của nó hóa ra lại không phải là tiền. Cái giá đắt nhất là bạn phải tự mình tạo ra, một mình, ngược lại cả dòng chảy. Cái cảm giác mà không ai bán cho bạn và ai cũng có lợi khi bạn còn thiếu nó. Cái cảm giác rằng ngay đây, ngay lúc này, thế này là đủ rồi. Vậy nên Elena để lại cho bạn một câu hỏi. Không phải là bạn nên bỏ bớt cái gì. Lần gần nhất bạn thật sự thấy trong lòng mình có đủ rồi, mình không cần thêm gì nữa là cách đây bao lâu rồi? Và trong suốt khoảng thời gian từ cái lúc đó cho đến tận bây giờ, bạn thử nghĩ xem đã có những ai kiếm được tiền nhờ đúng cái việc bạn thôi không còn cảm thấy như vậy nữa.